Tình trạng ngập lụt tại Đức. Trong lúc ngập lụt tại nhiều vùng ở Đức đang lên đến mức cao nhất từng diễn ra trong năm 2002, quân đội đã được điều động đến thành phố Halle và làm việc chạy đua với thời gian. Trung tá Christoph Weinmeister nói quân nhân đã có thể nghỉ được 4 tiếng đồng hồ, còn làm việc quanh suốt ngày đêm. Quân đội đã được đưa tới khu phố cổ nhưng đã phải cho rút lui vì mực nước sông Saale dâng lên rất nhanh, dùng bao cát để chặn nước trở thành vô dụng. Phát ngôn viên cảnh sát, ông Vincent Volland, nói ông ta đã thức suốt 31 tiếng đồng hồ, nhưng tình trạng như thế này cũng không thể ngủ được. Theo chính quyền địa phương, áp suất trên các con đập đang gia tăng, người dân tại nhiều vùng trong thành phố đang kêu cứu nhờ giúp đỡ di tản.